hé lộ về đội binh thiện chiến nhất trong lịch sử nhà Trần. Ngũ Yên Quân là đạo binh nổi tiếng trong lịch sử nhà Trần, vốn là đội gia binh được gây dựng với mục đích giành thiên hạ và trả mối hận bị cướp vợ của An Sinh Vương Trần Liễu. Quân Ngũ Yên được Trần Liễu lựa chọn kỹ lưỡng từ những đứa trẻ mồ côi, con em của những thuộc tướng và binh lính trung thành đã vì ông mà bỏ mạng trong cuộc binh biến năm Đinh Dậu 1237. Khi Trần Liễu qua đời, con trai ông là Trần Quốc Tuấn đã kế thừa đội quân Ngũ Yên và tiếp tục gây dựng thành đội gia binh tinh nhuệ, có tổ chức và kỷ luật, không đội quân nào sánh được. Trong cuộc kháng chiến chống Nguyên Mông lần thứ nhất, quân Ngũ Yên nhận nhiệm vụ chặn đường quân địch tiến vào thành Thăng Long, giúp quân chủ lực và dân chúng trong kinh thành kịp thời di tản. Với lòng quả cảm và sự trung thành tuyệt đối, dù quân ít thế cô, nhưng quân Ngũ Yên đã dốc toàn lực đẩy lùi các đợt tấn công của quân Nguyên. Sau hơn 10 ngày cầm chân giặc tại Phù Lỗ, chỉ huy quân Ngũ Yên Trần Tử Đức lệnh cho vợ mình, nữ tướng Bùi Thiệu Hoa, cùng em gái là Trần Ý Ninh đem theo hầu hết quân sĩ rút lui để bảo toàn lực lượng, còn mình và nhóm Cảm Tử quân ở lại chặn giặc tới giây phút cuối cùng. Từ một đạo binh được hình thành để phục vụ mục đích cá nhân, trước hoàn cảnh đất nước bị giặc xâm lăng, cùng với quân Thánh Dực của triều đình, quân Ngũ Yên đã trở thành một phần không thể thiếu của quân đội Đại Việt, được sử sách công nhận là đội binh thiện chiến nhất trong lịch sử quân sự Việt Nam.